Ui giời, nó khỏe này mà. Không đánh vẩy là để 100% cá chấm đen. Chấm đen, thớ này là thớ to, còn chấm cỏ là như vậy là thớ bé hơn. Mà cái xương của nó cũng bé hơn, chứ không to như này. Và sờ như vậy là xương của nó cứng hơn xương chấm cỏ. Thế nhưng mà đến lúc đun là nó mềm. Đấy thế. Vâng, đặt trước mới làm. Quảng cáo này như vậy là người ta đi qua, người ta hỏi không có ai phiền lắm. Mỗi Tết là kho ăn 10 cân để ăn Tết. Nếu không có cá là không có Tết to. Nhắc đến Tết của người Việt, giờ nhiều người khó có thể bỏ qua hai từ cá kho, là món ăn dân dã gắn liền với lịch sử hình thành và phát triển của một nước thuần nông. Cá kho làng Vũ Đại được nhắc đến như là một tấm gương tiêu biểu, nâng tầm món ăn Việt trở thành một thương hiệu, một làng nghề rất đỗi nổi tiếng. Đặc biệt là mỗi dịp Tết, cả làng lại tỏa hương thơm lừng của những nồi cá kho được nấu suốt ngày, suốt đêm, từ đầu làng đến cuối xóm. Dẫu vậy, có ai tự hỏi vì sao làng Vũ Đại lại có nghề cá kho? Vì sao người dân nơi đây coi cá kho là món ăn không thể thiếu trong mỗi dịp Tết? Vì sao làng Vũ Đại nhà nhà làm cá kho mà vẫn không đủ bán? Trong clip này, mời các bạn cùng Hà Nội Food tìm hiểu rõ lý do hình thành nên văn hóa ẩm thực đặc biệt này. Chỉ có ngày lễ hội mới mở, từ ngày mùng 1 Tết mở đến hết hội thì đóng vào. Cách làng Vũ Đại khoảng 5 km, có một địa điểm du lịch tâm linh không thể không nhắc đến là đền Trần, là ngôi đền thờ 14 vị vua nhà Trần cùng gia quyến và các quan lại có công phụ tá. Đây được coi là kinh đô thứ hai của nước Đại Việt sau kinh thành Thăng Long. Năm 1258, khi quân Nguyên Mông xâm lược nước ta lần thứ nhất, vua Trần Thái Tông đã thi hành sách lược vườn không nhà trống ở kinh thành Thăng Long. Quân và dân ta đã rút về phủ Thiên Trường, huy động sức mạnh toàn dân, sau đó đã đánh bại quân Mông Cổ. Ngày 14 tháng Giêng năm ấy, vua Trần Thái Tông đã mở tiệc chiêu đãi và phong tước cho những người có công đánh giặc tại Điện Thiên Trường. Từ đó, cứ vào ngày này, lễ hội khai ấn đều được tổ chức tại đây. Nghi lễ khai ấn đền Trần được tổ chức với ý nghĩa cầu mong cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, mọi người chung hưởng lộc ấn, tích phúc vô cương. Xin chào tất cả quý vị và các bạn nhé. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với cả Hà Nội Food. Mình với cả các bạn thì đang đứng ở trong đền Trần các bạn ạ. Đây là một khu di tích rất là nổi tiếng của tỉnh Nam Định. Còn nói về khía cạnh ẩm thực thì quanh đây là có làng Vũ Đại. Chắc hẳn khi nghe làng Vũ Đại thì các bạn cũng biết là người ta rất là nổi tiếng về cá kho rồi đúng không? Thì mình đã 2 lần mình về làng Vũ Đại để mà mình quay các cái cơ sở cá kho rất là nổi tiếng và cũng rất là lớn ở làng Vũ Đại rồi. Tuy nhiên năm nay, lần này thì mình muốn tìm hiểu kỹ hơn về cái truyền thống nấu cá kho của người dân làng Vũ Đại. Thông qua tìm hiểu thì mình được biết rằng ấy là cái xuất phát điểm của cái truyền thống nấu cá kho của làng Vũ Đại ấy, là ngày xưa ở làng Vũ Đại là có rất là nhiều đầm hồ và người ta nuôi rất là nhiều cá. Thì hàng năm cứ vào cái dịp mà lễ Tết ấy, thì mỗi một cá nhân ở trong làng Vũ Đại sẽ được một cái suất mua là 1,5 cân cá. Chính vì thế nó tạo ra một cái thói quen truyền thống, đấy là người dân ở đây là nhà nhà người ta nấu cá kho, người ta nấu cá kho. Thế thì để mà tìm hiểu rõ hơn về cái truyền thống nấu cá kho này, ngày hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đến một cơ sở cá kho nhỏ thôi, chứ không phải là một cơ sở cá kho lớn. Mình cũng nghe nói nhiều người dân ở đây người ta nói là các bạn muốn ăn cá kho ngon thì các bạn hãy tìm về những cái nhà dân mà người ta nấu lâu năm, người ta nấu nhỏ thôi, nhưng mà có khi cá kho lại rất là ngon. Thế nên ngày hôm nay mình sẽ đưa các bạn cùng tìm hiểu để chúng ta biết rõ hơn về người dân làng ở đây người ta nấu cá kho như nào các bạn nhé. Thế bây giờ dân canh ra để bắt cá làm. Cá mình ở đây là mình nuôi hả chú? Không, 10 mấy tỉnh mang về đây, như vậy là tất cả tập trung về làng Nhân Hậu này. Như vậy là để kho bán ngày Tết. Ui, con cá to thế. Con này đến chục cân không chú? Không, 7,5 cân. Ôi, con cá chấm đen to thế nhỉ? Con này phải nuôi mấy năm mới được này chú nhỉ? Chắc phải tầm 2 năm. Anh nhớ chú phải cấm cái cần câu. Không, cá này. Con này mà câu thì đứt cước luôn. Ui dồi ôi. Con này đúng là to nhất từ trước đến nay mà mình quay luôn đấy các bạn. Chúng tôi là toàn làm cá từ 6,5 cân, 7 cân đến có con 13 cân. Thế ạ? Chứ không làm riêng nhà tôi không bao giờ làm cá nhỏ. Cá kho này thì làm con to nó sẽ ngon hơn hả chú? Con to nó chắc chứ.
Vì thực tế ra như vậy là nhà tôi chỉ có 2 vợ chồng làm nên là không làm loại bé. Vâng. Thế chú có cái bể này là khi chú bắt cá về đây là chú sẽ để trong này đúng không? Vâng. Để lúc nào làm thì mình sẽ bỏ ra mình làm. Ấy, ui giời, nó khỏe này mà. Cá này nó to nhất, chú làm là con bao nhiêu cân hả chú? Nếu to nhất hôm nay là 8 cân. Đây con này. Ui giời, Con nó to quá nó nhảy. Cái chú chưa cho nó ngất hẳn đấy. không phải cái giống này còn sống lâu, chứ đập thế cũng chưa chết. Riêng con to này cạo Chưa. vẩy cũng khó nhỉ? Không, tôi không bao giờ cạo vẩy. Cứ để nguyên như này thôi. Nguyên. Trước khi mổ là lấy nước muối ngâm. Như mấy cơ sở trước mình quay ấy, là làm số lượng rất là nhiều nhưng mà cá không to thế này. Nhà tôi thế, cứ Tết là tầm 20, 22 là cứ tầm mỗi ngày tạ. Toàn cá này thôi, chứ không lấy cá bé. Riêng nhà tôi là không bao giờ lấy cá bé. Con này là mình lấy ở nguồn ở vùng nào đấy hả chú? Cá này là cá Thanh Hóa. Ngày gần Tết là đun 2 ca như vậy là thâu đêm. Vâng. Nên sáng là bắt đầu gửi mẹ đóng trước. Xong. Mà cá toàn cá to. Con này chú chia được mấy khúc vậy? Chỉ 5 khúc, người ta đặt theo cân. Nhà tôi là bán theo cân chứ không phải bảo cứ kho vỡ kho vẩn xong rồi. Vâng. Đấy. Nó tùy khách. À. Vâng. Đây, cái khúc này cũng phải được hơn cân. Cả khúc này Cả hơn khúc cân. này, 2 miếng này. 2 miếng hơn cân. Nhà chú có làm cả loại cá khác nữa không? Hay chỉ làm chấm đen thôi? Không, chỉ chấm đen. Chỉ chấm đen thôi. Cái phần ruột này có sử dụng được cái gì không chú? Cái này chỉ có cho cá ăn thôi. Vâng. Mới Cái bộ ngâm. lòng này ngon lắm đấy chứ. Không, cái này không ăn được đâu. Thế hả? Ngấy lắm. Đầu toàn cho người xung quanh. Nếu như một ngày tôi phải 30 cái đầu. 30 cái đầu ạ. Nhiều người ta cứ đến người ta bảo ấy, sao không gom mà bán vào có hơi đâu mà đi gom. Vâng. Vì thực tế có 2 vợ chồng. Cái cá chấm đen này nó có đắt hơn nhiều so với chấm trắng không hả chú? Đắt hơn nhiều ấy. Vâng. Gần gấp đôi. Chấm đen này nó chắc hơn chấm cỏ mà nó ngon hơn. Xương nó mềm chứ nó không như xương chấm cỏ. Nếu làm nhiều là tôi cứ để một lúc xong bắt đầu là mới mổ lấy hết ruột đi. Xong bắt đầu tôi làm thì nó nhanh. Thế ạ? Nó không bị dãy. Chứ nhiều khi nhiều người như vậy là ấy xong nó dãy cái là dao trượt vào tay là mất tay. Cho nên là làm là nó phải có kinh nghiệm ấy. Vâng. Thế con này béo đấy. Không, cá này chắc chắn là béo rồi. Vâng. Mà nhưng mà nó còn đỡ hơn chấm cỏ. À, chú lại rửa cá nhỉ? À, Cháu thấy nhiều chỗ thì không rửa cho thẳng vào nồi. không, đây chú phải rửa sạch sẽ hết cái bớt cái máu này đi, chứ để là cái máu này là một là để không được lâu, 2 là nó tanh. Chú ơi, thế cháu thấy là nhiều chỗ thì người ta lại cạo vẩy ấy, mà nhà mình lại không cạo vẩy là Không. nó... Không, cái do bí quyết của người ta, khách của người ta ăn quen rồi thì người ta biết. Cá thì nói thật cái anh là bây giờ nó nhiều loại cá lắm nên là cũng chẳng biết được. Tận đi anh quay tận. Không đánh vẩy là để 100% cá chấm đen. À, Vì nếu như các anh ăn nó quen rồi thì như vậy là các anh biết cái vẩy chấm đen này là nó chín và nó giòn. Chứ cái vẩy chấm cỏ là ăn không ăn được. Nó là như thế. nếu mà thế thì cạo vẩy đi thì kho xong thì cũng chưa chắc đã biết được là chấm đen hay không, đúng không chú? Đấy. Chấm cỏ là nhiều không răm hơn. Đúng rồi. Sạch hết máu luôn. Đấy, tôi làm là cứ phải thế, còn bỏ mổ ra bỏ vào nồi là không ấy.
Phải rửa khi nào thấy trắng như này thì thôi, còn nếu chưa trắng chưa sạch. Mà ai mà sành ăn, cháu nghĩ là thích ăn là có vẩy này đấy. Ăn đôi khi cái việc sật sật của cái vẩy này nó cũng tạo ra cái cảm giác nó khác. Có nghĩa là chấm trắng với chấm đen thì cái thớ này của nó, thớ này là thớ to. Vâng. Đấy, nó thớ to thịt này. Đấy, còn chấm cỏ là như vậy là thớ bé hơn. Mà cái xương của nó cũng bé hơn, chứ không to như này. Đấy. Mà sờ như vậy là cái xương của nó cứng hơn xương chấm cỏ. Thế nhưng mà đến lúc đun là nó mềm. Đấy, thế rửa xong cái mới lọc miếng đuôi miếng đầu để riêng chứ không để lẫn. Em chặt ra để em lót đáy nồi đi ạ? Vâng, đây là em chặt giềng ra để lót đáy nồi. Giềng này thì chặt ra xong bắt đầu rửa. Rửa thì để ráo nước khô thì mình sẽ lót đáy nồi để cho nó đỡ cháy cá. Đúng rồi ạ. Đúng rồi. Thứ nhất là tạo cái hương vị, cái thứ hai là để tránh bị cháy. Lấy xe ra để lấy củi đấy à chú? Vâng, giờ lấy củi để cho bếp. Xe này gọi là xe rùa. Buộc chết là phải dùng xe này chứ bảo không có xe này thì mang sao được. Đấy, các bạn đến đây là thấy cứ nhà làm mà có cái đống củi nhãn này là nhà đấy kho cá. Đúng không chú? Đúng rồi. Mà ở đây rất nhiều nhà là có củi nhãn này. Nói chung là kho cá này chỉ có củi nhãn này, chả có củi gì ấy. Thế không may mà nó lại hết đột xuất thì thay được củi gì hả chú? À không, chả ấy. Nói chung là củi kia thì đun là nó khổ. Nếu nó cháy quá thì như vậy là cũng ấy. Là Khó kiểm soát đúng không ạ? Khó kiểm soát nhiệt. Mà hay bị cháy cá. Vâng. Đây như vậy là đây là củi cành, còn đây là củi thân, củi bổ này. Vâng. Đấy. Củi thân này là để lúc mà mình duy trì nhiệt đấy đúng không ạ? Đấy, có nghĩa là nó sôi vào nếp cái mình chỉ cho vào như vậy là mỗi bếp một thanh, hai thanh này thôi. Vâng. Còn lúc trước là như vậy là chú cho cái củi cành vào là để nó cháy có tí than. Vâng. Đấy, ví dụ như đống kia là củi cành nhỉ. Cái chỗ này là chú đun hết bao lâu thì hết cái chỗ này? Chỗ này nếu tất cả chỗ này tầm 5. Chỗ này như vậy là 6-7 tấn. Thế cả chú nhập nhiều thế cả? Một năm như vậy là thấp nhất là chú cũng phải từ 5 tấn. Vâng. Phải chừa củi trước. Vâng. Xếp vào đây. Đấy, thì như vậy lúc bấy giờ nó mới nhàn mới đỡ vất vả. Đúng rồi. Thế nhưng bây giờ như vậy là ít thì thôi mình cứ chửi dần. Thế mấy hôm tới mà sát Tết thì chắc là chú cứ phải bê vào đây trước. Đúng rồi. Đấy, phải lấy trong này không hề nếu như tí nữa. Ồ, trong này chú để nhiều niêu nhỉ? Nhiều ở đây là mới một nửa thôi. Thế ạ? Còn chưa mang đến. Đây là mang trước để tôi. Phải, cái niêu này là phải tôi. Đây là mới có ấy thôi. Còn nếu như đấy, giềng là thái. Chú mở ra cái mùi giềng nó thơm thế. Đây là mới giềng lót đáy thôi. Tí nữa còn xay giềng mới gừng nữa. Nhà chú có cái bể này chắc phải được cả chục khối nước anh nhỉ? Bể 13 khối. Đấy cứ ăn quanh năm đi để kho cá. Vâng. Kho cá thì cũng toàn kho nước mưa. À thế à? Không kho nước sạch đâu. Vâng. Kho toàn nước mưa hết. Dạ. Đây có cái bể to thế mà dùng có khi chả hết thành nước. Cầm cái giấy đây niêu mấy cân này. Bốn liều 1,3 cân. Nhiều cân như đây. 2 liều 1,5 cân.
Nhà chú ở đây là phải đặt trước thì chú mới làm. Vâng, đặt trước mới làm. Vâng, thường Chứ thì còn đặt xong thì khoảng bao lâu thì có cá hả chú? có nghĩa là cứ đặt sáng nay thì sáng mai mới có, chứ còn bộ đặt sáng xong rồi tối chuyển là cũng không có. Có một khách đặt thì mình cũng làm ạ. Vâng, một khách đặt cũng làm, nhưng mà cứ phải điện trước, chứ còn bộ lấy ngay là không bao giờ có. Riêng nhà chú là nó là như thế. Cái niêu này của chú là niêu 2,5 cân. 2,5 cân. Ồ, thế cái này phải 3 cân chứ nhỉ? Cái niêu này to hơn này. Không, cũng 2,5 cân. Đấy, thế xong tí bắt đầu là mới xếp xong cái bắt đầu mới cho ra giảm mắm muối mì chính như gì. Cái này chắc chắn rồi, kiểu gì kiểu có nghĩa là một con cá thì con 8 cân thì như vậy là cũng chưa được đủ 2 niêu này. Vâng. Thế nên là một niêu này là một nửa miếng đuôi mới lại 2 miếng đầu. Tiếng miếng đầu thôi, nhưng miếng đầu nó ngon chứ chỉ giáp đầu thôi, chứ còn Niêu của chú hơi bị to. còn đổ nước chứ. Vâng. Tí nữa còn giềng, mắm là toàn mắm Nha Trang. Riêng thì chú là không có mắm nào khác, chỉ có mắm Nha Trang. Làm là nó cũng phải có giềng, có giếc để lót cho khỏi dính thôi. Cái giềng ở cuối này để cho nó đỡ sát nồi. Đấy. Đỡ sát nồi mới là đỡ cháy cá chú nhỉ? Đúng rồi. Cái này là buộc là phải lót, chứ còn bộ không lót là không ấy. Đấy, như một con đấy là nếu như cái nồi 2 cân này thì là 2 niêu này. Cá kho nhà mình có cho ớt vào nữa không hả chú? Không, vì cho ớt thì cũng có người ăn được, có người không ăn được. Xong rồi nếu gì như vậy là cơ bản trẻ con. Vâng. Đấy. Nhưng mà bây giờ như vậy là bổ kho cho ớt vào là chỉ có cho đẹp, nhìn nó đẹp tí thôi. Nên chú là không cho ớt. Đấy, chú rửa rồi xong mà cá này nó vẫn còn hơi có nhớt. Kiểu gì kiểu nó vẫn có chứ, bổ sạch 100% là không có sạch được. Chứ còn nhiều nhà như vậy là nó còn chỉ có rửa qua xong bắt đầu cắt bỏ niêu nó còn ấy nữa. Vâng. Thế nhưng riêng như chú đây là phải rửa sạch sẽ đi mới ấy. Niêu này niêu 2 cân nha. Hôm nay có niêu nào mà dưới 1 cân không chú? Không có. 2 cân, cân rưỡi. Cân rưỡi là thấp nhất à? Khách đặt bao nhiêu là chú ghi hết vào đây xong làm theo cái đơn hàng này. Thường thì đến ngày bao nhiêu thì sẽ hết đơn hàng hả chú? Như nhà chú là chỉ làm đến ngày 29 thôi. Nếu như tháng đủ là làm ngày 28, 29 gửi là xong. Thế còn người ta yêu cầu nữa chú cũng không làm được nữa. Vì thực tế ra nó cận ngày rồi. Thế mà nhà như vậy là bây giờ như vậy là các cháu nó cũng cần phải về, phải đặt sớm. Riêng thì chú cứ phải đặt là đặt sớm, chứ còn bộ muộn là không có cá. Làm cá này thì cũng chẳng có thời gian để mà lo Tết nhỉ? Cứ về hết ngày 28, hết ngày 29 gửi xong bắt đầu là mới có thời gian. Đấy là nhiều cân rưỡi đấy. Nhất là bắt đầu cứ tầm độ từ 20 trở đi. Từ 20 trở đi. 20 là sẽ dồn rất là nhiều. Đã bảo cái lúc gì ngày hàng trăm niêu mệt mỏi lắm. 100 niêu thì phải cần bao nhiêu người làm? 4 người. 4 người ạ. Vâng. Chưa cần bao ban hết cả cái sân thì khó nào. Biết sắp xếp được thì nó đỡ vất vả, chứ còn nếu không sắp xếp được nó vất vả lắm. Chú là bao nhiêu năm làm cá này rồi hả chú? Nếu tính đến giờ là tầm 15, 16 năm rồi. Thế ạ? Thế trước ông bà có làm không ạ? Không, trước ngày Tết là kho ăn thôi. Tết là xã nó chia cho mỗi khẩu cân rưỡi đấy. Chia cá để kho ăn Tết đấy. Chú không quảng cáo quảng kiếc gì, em ra là bán số lượng nó chưa nhiều. Quảng cáo này như vậy là người ta đi qua người ta hỏi không có ai phiền lắm. Để chú làm là nó có trách nhiệm chứ không như người khác. Vâng, cháu thấy chú làm sạch sẽ. Rửa cá rửa giết rất là sạch sẽ luôn. Riêng cái cá là kho trong nồi đất này là nó hoạt động đúng của trong cái nồi đất này là nó nhanh mốc, là bởi vì là cái nước nó đang nằm trong cái nồi. Vâng. Nó không có cái gì là cái chất bảo quản. Nghề này là nghề của nhà nội hay nhà ngoại đấy hả chú? Nội. Nhà nội sao ạ? Nhà nội ạ. Thế nhà ngoại cô có làm cá không? Không, nhà ngoại cô không làm cá.
Nhà ngoại cô thì ông bà mất hết rồi. Vâng. Còn mỗi cô em dâu thôi. Cô em dâu để đi làm công ty. Vâng. Đấy, cô cho hạt tiêu đây ạ. Ừ, cô cho hạt tiêu, nhà cô không cho ớt đâu nhá. Vâng. Chút hạt tiêu. Cô nói chung là cái số lượng làm thì chưa thật là nhiều, nhưng mà nói về vệ sinh an toàn thực phẩm là yên tâm. Vâng. Công thức ở đây đấy. Như nhà ăn. Công thức gia truyền như nhà ăn đây. Nhà cô cứ ăn như thế nào là làm cho khách như vậy. Cháu nghĩ như thế nó mới lên được cái chất của mỗi nhà cô ạ. Ừ. Về gia vị là cũng giống nhau đi, nhưng mà mỗi cái là cũng có nhà thì họ cho ớt, có nhà thì cho hạt tiêu, nhưng riêng như gia đình nhà cô là chỉ có cho hạt tiêu. Vâng. Không cho ớt. Bởi vì cái hạt tiêu này nó thơm. Nó thơm Đúng là rồi. nó đánh tất cả những cái mùi tanh đi rồi ạ. Vâng. Đấy. Đấy, cô bỏ hạt tiêu ra mà cháu đã cảm thấy thơm nước mũi rồi đấy. Tiêu này là tiêu chú nó ở trong Gia Lai, Đắk Lắk, chú nó gửi ra cho. Mà niêu này là niêu ở Nghệ An mà vùng Thanh Hóa. Ôi giời, nuôi cá này nó mười mấy tỉnh chứ không phải ấy đâu. Đúng rồi. Vâng. Cả Sơn La, cả Thanh Hóa, cả Quảng Ninh, Hải Phòng, Lai Châu, Điện Biên cái gì có hết. Thế mì chính ở đâu ạ? Mì chính là cái này Ajinomoto. mì chính Nhật Bản. Đúng rồi. Hãng Nhật Bản. Mì chính Nhật Bản ạ. Nước mắm Nha Trang là lấy ở đại lý, tổng đại lý của 584 Nam Định. Đây là mới đầu cho ấy để khỏi dính cá thôi. Chứ còn tí nữa bắt đầu bác Tí nữa cái gia vị chính là mình sẽ cho trong cái lúc nấu đúng không ạ? Đấy. Cái thời điểm nấu. Như này kiểm tra lại xem. Thì không bị nhầm. Mấy cái năm làm đầu tiên, ôi trời ơi, nó nhiều niêu. Cứ phải là thận trọng cái lúc là mình xếp cá như này là mình ghi vào, thì đến lúc gì là mình cứ nhìn cái số cân ở đây là mình giao thôi là nó không bị nhầm. Niêu nào. Vâng. Đấy thôi. Niêu 2 niêu này 1,5 cân, 3 niêu 2,5 cân. Cái Tết năm nay nhà mình có nấu bánh chưng không chú? Có chó. Có. 3 niêu 2 cân. Không phải. Đây niêu này 1,5 cân này. Nói chung kho được một nồi cá lên cũng hơi bị vất vả, mất nhiều công. Đấy, bảo sao cái nồi cá kho làm Vũ Đại là giá cao là như thế. Nó đắt là như thế công đấy cháu sức ạ. nó nằm ở Nói chung nếu mà kho mà như các anh ấy gì về mà bỏ chui vào bếp này không chui được. Nói ít niêu thôi chứ nó nhiều niêu không mở được mắt ra, nó khói, không mở được mắt ra nó luôn đấy. Khi tôi đến cô kho thuê cho nhờ cô, thế đến nửa chừng là bà đòi bỏ bấy tay vào không được, phải kho hết mẻ mới được về, bỏ cuộc luôn đấy, không chịu được nhiệt đấy. Đấy, cho mì chính với hạt tiêu xong rồi giờ cho mắm. Như thôi là niêu 2,5 cân này là chỉ có hơn 2 ca mắm tí. trong một Có nghĩa là nếu mà đủ đầy như này là 2 ca một nồi. Vì mắm là mắm nguyên chất cho nên là mắm của Nha Trang. Nên là ấy. cho mắm này vào nó ngọt cái. Nếu đúng như các cụ ngày xưa ấy là kho là phải tương cua. Thế nhưng mà giờ tương cua là không có. Vâng. Cho nên nhiều nhà cứ quảng cáo tương cua là toàn người ta toàn nói hão thôi. Chứ còn thực tế ra như vậy là bảo kho mà có tương cua là không có. Đấy là tôi cái gì cái cứ phải nói thật. Cái tương bần không được đó. Không ạ. Không. Tương bần và kho cá nó lại đánh hết Nó cái chua. mùi cá, nó không. Đấy, niêu cơ này là chỉ có chưa được ca mắm. Mắm nhĩ là cái loại mắm đậm đặn, nguyên chất, cái nước đầu làm cá. Đấy gọi mắm đệ nhị 584 của Nha Trang. Nhà chú làm không có ớt này thì ai ăn cũng được. Không, chú chỉ có ai bỏ cho ớt thì cho chú cho, còn bỏ thế là chú không cho. Vì thực tế người ta mua niêu cá là cả nhà con cái đều ăn chứ không phải là bảo thị chồng hoặc thị vợ đâu. Đúng rồi. Nên mình làm là đấy là nó theo của gia đình. Cả niêu cả phun vào đây. Lại di chuyển này. Đấy, thế là ra cho xong rồi. Thế là cho lên bếp đi, dùng bếp bắt lên thôi.
củi nhãn 100%. Vâng. Chứ không có củi gì thay thế được nó. Vì củi nhãn này nó mới đượm than mà nó có than. Cháu thấy nhà nào làm kho cá cũng phải kho hết bằng cái củi này. Không phải nó đượm than thì nó mới có than. Củi kia là đun là không có than, đun xong nó cháy xong là tàn luôn. Niêu bên này của chú to thế, niêu này thì được mấy cân hả chú? 5 cân đi cháu ạ. Trời ơi, 5 cân. Nhưng mà đun cái niêu to thì nó có ngon bằng cái niêu nhỏ không ạ? Nói chung là cái niêu to thì đại khái là nó không bằng cái niêu nó nhỏ đấy cháu ạ. Bởi vì là nó nhiều lớp cá, nó xếp nó rít hơn. Vâng, đúng rồi. Thế cứ vừa vừa niêu như thế này thì cá bao giờ là nó cũng ngon, nó ngấm đều ra thẳng. Nóng quá chú ạ. Chưa ăn thua. Cái này Trời ơi, ăn cần thua 3 gì. bề 4 bên nó áp vào nữa. Tí nữa bắt đầu than nó nhiều lên đấy chú nhỉ? Làm thế này là phải chịu được nóng thì mới làm được. Nó cháy hết cái củi luồng này. Nó cháy bé bé đi bắt đầu mới bác đường niêu, chứ giờ cháy to này là không bác đường niêu. Ví dụ cháy bé bé như kia được à, thì bác đường niêu, còn cháy như này là chưa bác đường niêu, bác vào cháy tay. Tí nữa thái cho lúc rồi mới cho thịt. À thế ạ? Chẳng bù nhà cháu là cứ 12 giờ nhà cháu mới ăn. Cứ như hai vợ chồng mà nhiều đấy như vậy. Anh thì cháu đang ở trên Hà Nội. Anh là bên gì? Anh thì công ty này cả. Cái nồi này mà đun không khéo nó còn bị vỡ này. À, vỡ là chứ. Cái này mà đấy nhiều người đun cứ cái kiểu chất đầy củi vào xong bắt đầu dột xong nếu như kích vào cái là vỡ ngay. Đấy, chế là phải chế nước sôi chứ không chế nước lạnh. Đến lúc mà nó cạn rồi như vậy nó cũng toàn chế nước sôi. Sự khác biệt giữa nước sôi và nước lạnh là gì hả chú? Có nghĩa là nước sôi này nó không tanh, mà nó lúc nào nó cứ lúc búc nó sôi. Nếu chế nước lạnh vào nó đang sôi, chế nước lạnh vào là nó lại ngừng lại một tí. Đấy, đổ nước sôi một cái là cá nó đã trương lên. Mình đổ đầy luôn thôi hả chú? Thế này mà Không, mới đổ ít thôi. mấy chục cái, mấy chục trăm cái thì chắc là không có chỗ nào mà nghỉ thời gian. Đun cái nồi cá kho này là rất là vất vả, khổ. Đây là tiền đúng không? Cái nồi cá kho này là phải trông suốt các bạn ạ. Cho nên nhiều người cứ nghĩ là bảo được lắm tiền ấy, nhưng không có đâu. Gọi là lấy công làm lãi thôi. Mệt mỏi. Khi mà nó đã quá mệt mỏi thì là tiền cũng không thiết đấy. Vâng. Mới đầu là đổ ít nước thì cho nó sôi, nó ngấm tí mắm vào đã, xong rồi đến lúc gì mà nó sôi lên cái mình nhìn niêu nào ít nước thì lại phải chế thêm, chứ không là nó cháy to là nó cháy. Nó sôi lên như kia nó thấm vào tí đã, chứ đổ ngay bằng miệng thì như vậy là nó loãng hết ra. Cái nồi này to nhất bên ngoài chưa sôi. Các cái nồi nhỏ là sôi hết. Cô xay giềng lẫn gừng luôn cô nhỉ? Cô cho giềng với gừng xay lẫn lia riềng thì nó đều. Nhà cô kho đấy kho toàn cái gừng ta này nó thơm cháu ạ. Vâng. Nó không như cái gừng đồi nó không thơm bằng cái gừng ta này. Mắc lắm. Không, nó mắc hơi nhiều. Mười mấy nồi đấy là cô sử dụng hết cái chỗ gừng giềng này hả?
Nó nhiều gia vị thì nó nhiều gừng, nhiều giềng thì cá nó thơm, giảm nhiều. Ấn cái miếng xuống nữa. Đấy, giờ là cho giềng gừng thôi, còn tí nữa còn chanh. Cái gừng giềng này mà cho ngay từ đầu thì có khác gì không nhỉ chú nhỉ? Không, chả có gì khác cả. Có nghĩa là cái này cho giờ cho là nó càng ngấm vào cá. Ôi giời, nóng quá. Đấy, cô còn kêu nóng thì cháu đứng ra nóng hơn. Cô là quen rồi đấy. Và đây nóng lắm. Đây là mới chỉ có 10 mấy nồi đấy, chứ còn hôm nào mà 100 nồi thì chắc là chỗ này đúng là thành cái bếp, cái lò hun. Ba bề bốn bên vốn đã áp vào nóng lắm cháu ạ. Gừng giềng là mình cho đợt này trong tí nữa cho chanh thôi, cho nó cốt chanh cháu ạ. Chỉ cho nước cốt chanh với kẹo đắng, đường chưng kẹo đắng ấy. Vâng. Nó gọi nước hàn. Cho gừng vào, giềng gừng vào cho như vậy là nó dừ, nó ngấm vào cá, nó có chất thơm. Còn nếu cho muộn thì như vậy là cái giềng gừng này là nó chưa được dừ, chưa thôi ra nước, nó cay mà nó không thơm, nó không ngấm vào cá. Vâng. Nhiệt thì bây giờ đang cháy to này nó cũng phải tầm 8-90 độ. Thế nhưng mà ít nữa là nó sôi đều một lúc lâu ấy là bắt đầu cho nhỏ lửa đi. Mỗi bếp là chỉ cho một thanh to cái này. Có nghĩa là mỗi niêu này chỉ cho một thanh lom giom. Tí nữa là cho lom giom. Thế nhưng mà lúc bấy giờ là mình cho lom giom để bớt đổ nước nó lâu cạn. Như cái niêu này là nó lúc đầu là ít nước này, giờ phải đổ cho đầy vào. Đấy, có nghĩa là nó vừa sôi tí thì giờ nó cạn đi phải cho thêm không là nó cháy. Cạn bớt đi mình lại phải đổ đầy vào để cho nó ở trên mặt, nó lúc nào nước nó cũng đọng ở trên mặt này đầy này, thì như vậy là nó ngấm cả trên mặt này, nó đều này. Đấy, có nghĩa là đấy, nhìn thấy lúc nào miếng cá là nó cũng nằm bên dưới nước. Cho nó cháy bớt cái củi này đi, xong rồi mỗi bếp chỉ cho một thanh to này thôi. Một thanh to ấy, kèm 1-2 thanh bé này, có nghĩa là lúc nào cũng cứ lom giom. Ôi giời, một nồi cá nhiều công đoạn lắm. Hết cái nọ lại đến cái kia. Cho nước cốt chanh nha. Đây, nước chanh là mỗi niêu này là, nếu như niêu này là phải hơn ca này. Nước này là nước cốt chanh. Chanh tươi vắt ra. Niêu to này là phải hơn ca này. Còn niêu bé này là ca. Vâng, tất cả đã kho cá là phải có nước cốt chanh. Chứ không có chanh là không bao giờ ngon, mà nó tanh cá lắm ạ. Cái nước cốt chanh này thì cứ sôi lúc là cho ngấm vào gia vị, nó làm mềm cá ra thôi, từ trong ra ngoài. Đầu cho vào, nếu đổ đầy quá nước cái là nó sôi, nó trào lên là nó nổi bọt lên. Đấy. Như chú ơi, một năm là 2 tạ chanh. Lửa bây giờ thì nó nhỏ hơn rồi. Lửa giờ nó không cháy to như lúc trước nữa. Nghĩa giờ phải bớt lửa đi. Chứ nếu để to như lúc trước là nó nhanh cạn nước, nó cháy lom giom tí thôi. Đây, nước hạt đây cháu nhá. Đây. Cái này là cũng nhà làm. Nhà làm hết nhá. Sôi một lúc rồi là cho nước hàng này vào để nó tạo màu đẹp. Nước hàng này là trưng từ đường trắng, nhà làm lấy, chứ không mua của người ta. Mình làm là nó là thực tế, mà làm đảm bảo an toàn. Cho thịt ba chỉ nữa là xong thế thôi cháu ạ. Cắt hết. Mà khô cá nó sẽ không phải. Cắt hết không phải chỉ nước này. Lúc này lúc quan trọng không thể nghĩ là nó phải. Đấy, thế là xong, hoàn chỉnh một niêu cá, chỉ còn thiếu thịt thôi. Thịt lợn ba chỉ này. Bây giờ là chú Đến bây giờ cho niêu này. Có nghĩa là thịt sau 2-3 tiếng mình cho cũng được. Có nghĩa là cho cái thịt vào để tạo thêm cái độ ngọt, cái chất ngậy của nó. Đấy. Nói chung cứ sau 2 tiếng đến 3 tiếng này cho thịt là nó vừa. Thịt vừa dừ vừa ngon. Thịt này cháu thích ăn những cái miếng nó mỡ thì ăn mỡ nó béo lắm. Đấy, thế là giờ cứ để đun đủ tiếng ấy, như vậy là bắt thôi. Nước là lúc nào cũng cứ về nồi nước sôi. Nước này nước để chế thêm cho nó dừ cá thôi. Nước mưa, chứ chú không đun nước máy.
Nhà chú toàn dùng nước mưa, có nghĩa là ăn cũng nước mưa mà kho cá cũng bằng nước mưa. Bể to là chú chứa nước mưa để dùng quanh năm, như vậy là vừa ăn vừa kho cá. Đổ nước vào là vẫn sôi chứ không phải đổ nước vào nó không sôi. Là cứ duy trì như này, có nghĩa là lúc nào nó cứ lom chom, lúc búc nó sôi cho đến khi đủ 12 tiếng như vậy là cạn là bắt, thế thôi. Còn cứ từ giờ đến lúc bắt là như vậy là mình cứ phải chế thêm nước. Cháy to quá như vậy là nó nhanh cạn nước mà sôi nó tràn ra ngoài. Đây vung vào đun, thi thoảng mở ra thấy cạn nước lại chế thêm nước. Sôi rồi bây giờ như ví dụ như đây cháy to quá này, cho cháy nhỏ đi. Mình dập bớt đi cho cháy nhỏ đi. Để lửa lúc búc nó lom giom lúc búc nó sôi. Nếu cháy to quá nó nhanh cạn nước. Lửa lúc nào cũng có nghĩa là lom giom lúc búc nó sôi là được. Chứ không cần, đừng để cháy to quá. Cháy to quá là nước nhanh cạn. Nói chung là nó cháy tốn củi, phí củi. Cũng chẳng giải quyết cái gì cái. Đây cháy to quá như vậy là phải dùng nước phun cho cháy bé đi, dập bớt nó đi. Đấy, thế bây giờ là cứ ngồi để mà canh chỉnh lửa đấy chú nhá. Đúng rồi, giờ chỉ canh chỉnh lửa với xem nước thế thôi. Đấy, nó cứ lòm giòm như này là lúc nào nó cũng lúc búc nó sôi. Cái này là như vậy là cháy to quá này, thì mình phải dập bớt nó đi này. Đấy, để lòm giòm như này ít cạn nước. Có nghĩa cứ trong vòng 12 tiếng. Nếu chỗ nào cháy to quá mà ấn không tắt thì như vậy là mình phải cho tí nước vào tắt bớt đi. Thế làng Vũ Đại mình là tiêu thụ cá cho cả nước cũng nhiều ấy chú nhỉ? Nhà chú nói chung là cứ bắt đầu từ giờ đến Tết là làm hết tấn cá. Vâng. Nguyên nhà chú. Đấy. Còn những cái ngày trong năm như vậy là chú không tính. Chỉ có mấy ngày Tết này thôi. Nếu như đúng trước đây tiêu chuẩn của nó là nó cho ăn ốc. Thế như giờ nó không cho ăn ốc, nó cho ăn con giòn với lại cái cám. Vâng. Đấy, cái chất lượng nó là không được như ngày xưa hả chú? Không, đúng rồi. Cái cá chấm đen này mà nó ăn ốc như ở mình đây thả thì như vậy là ao có con ốc nào nó chơi hết. Thế nhưng mà bây giờ không có ốc. Vâng. Không mua được, chỉ có mua con giòn thôi. Con giòn nó như con ốc ấy mà, nó bé, nó thay con ốc. Thế nên là nhiều khi như vậy là chú đây mua về như vậy mổ ra như vậy là trong ruột nó vẫn còn vỏ con giòn ấy. Đấy, có nghĩa là nó cho ăn nhưng mà nó chưa tiêu hết. Vâng. Nếu mua ở trong Nghệ An ra này là về như vậy là nó nguyên như này, chưa nung. Thế đến khi như vậy là mình muốn nấu cá là mình phải bỏ lên đun. Đun qua đi để như vậy là nó đỡ vỡ, đỡ ngấm nước. Đấy. Chứ nếu như để như kia là nó hay vỡ mà ngấm nước nhiều, mất tốn nước. Mà da giảm nó cũng ngấm vào đấy, như vậy là cá là nó không đảm bảo. Vâng, theo bất kỳ cái nồi là về là chú phải nung qua chứ. Đều phải đun qua hết. Đó, mang ra để tôi trước. Có nghĩa là như các chú gọi là tôi nổi, tôi niêu. Niêu này là chỉ có Nghệ An thôi. Chứ chả có đâu. Còn nếu như là ở Bát Tràng, niêu ấy là dày thì về như vậy là không phải nung, không phải tôi. Mỏng hơn là phải tôi. Ở làng mình không ai làm. Không ai làm được. Ở làng mình bây giờ có một người làm vung thì mua cái máy làm vung của Thanh Hóa. Thế nhưng mà phải vào trong cái mua đất trong cái nhà thì mới làm. Đây, ra được. Như cái vung này là ở làng này làm này. Không làm được. Cái chất đất không làm được cái vung. Đây cái vung này là ở làng này làm. Vâng. Đấy, thế nhưng mà đất là phải vào trong Thanh Hóa mua. Nếu mà dùng đất ở đây thì không làm được. Nó vỡ hả chú? Đúng rồi. Có nghĩa làm lên là nứt hết. Tại đây, cái vung này nó rất là mỏng. Đây cái vung này nó mỏng không mà. Có nghĩa là nhà mình như chú đây kho là cũng toàn vung đấy. Đấy. Đây cái loại vung này là cũng ở trong ấy, nó mỏng không mà. Vâng. Đấy. Cái này thì là mua ở Thanh Hóa. Đúng rồi. Đây cháu thấy vung mình còn đẹp hơn nhỉ. Nhưng mà mỗi tội là cái chất lượng đất thì vẫn phải ở trong đấy. Đúng rồi. Đấy, nó bán cái đất này như vậy là có nghĩa là cái đất nó cũng trong Thanh Hóa nó cũng tùy từng chỗ, chứ không phải chỗ nào nó như chỗ nào. Đấy. Vâng. Có chỗ như vậy là đất nó rất dẻo. Đấy, có chỗ đất như vậy là nó không dẻo, thì như vậy là nó như cái thằng nó mua đất này là cái đất này không dẻo nên là nó không làm được mọc như thế này. Vâng. Phải làm dày. Hay nhỉ.
Xong rồi. 11 đến 12 tiếng là nó mới cạn. Có nghĩa là mình đun trong vòng 10 tiếng. Thế còn 2 tiếng đổ đầy lần cuối. Xong còn 2 tiếng là nó cạn là vừa. Là thành 12 tiếng. Lau sạch nó đi. Sau bao nhiêu là tiếng vất vả. Từ từ để nó chắc là đều. Bê cái niêu cá này ra thì chắc là chú kho đây là cứ người ta đi ngoài đường kia là người ta ngửi thấy biết mùi cá. Cái này bây giờ là chú phải để nguội thì để nguội mới... có nghĩa là từ 3 tiếng đến 4 tiếng. Nguội rồi như vậy là nguội hẳn rồi mới bắt đầu đóng gói để gửi đi cho khách. Cái sản phẩm để nguội đi nó là như thế này. Đúng rồi. Cái này là chỉ thịt ba chỉ như vậy cho vào nó ăn nó ngậy mà nó thơm. Chú ở đây thì bán rất là nhiều năm rồi. Chú bán được chú bán đến bây giờ 15 năm. Nhưng mà năm nay là năm thứ 16. Vâng. Đấy, nhưng mà chú lại không làm thương mại mà chú bán theo kiểu nhỏ nhỏ. Ai biết đến chú đặt thì chú bán. Đấy, còn nếu không thì hàng ngày chú có bán cứ lượng nhỏ nhỏ thôi chú nhỉ. Đấy, cá kho thì cũng rất là khác. Ở đây là chú không làm thương mại nhiều nên là chú chưa để ý đến hình thức này. Đây là thịt ba chỉ này. Đấy, thịt bây giờ nó mục hết rồi. Không, nói chung là ăn nó mềm mà nó nhừ chứ nó không ấy. Vâng. Đấy, miếng thịt ăn cá kho mà ăn thịt ba chỉ cực kỳ ngon luôn các bạn. Được thường lắm. Thịt này là nó kho cùng với cả cá rất là lâu. Chú cháu mình mà để lâu thêm là miếng thịt này có khi là nó tan ra đấy chú nhỉ. Cái thịt này là cho sau một vài tiếng thì như vậy là vẫn còn nguyên miếng thịt. Nó nguội hẳn rồi thì như vậy là mình gắp được cả miếng. Vâng. Thế nhưng mà đây là chưa nguội hẳn. Vâng. Còn hơi ấm ấm. Ăn cá kho này là phải ăn nguội mới ngon chú nhỉ. Ăn nóng thì nó lại mềm. Nên là đấy, gắp như vậy là nó không được cả miếng ra. Vâng. Đấy, vẫn hơi ấm ấm cá đấy. Cái miếng cá đây là chú kho nó rất là to. Lúc lấy ra nó cũng khó hơn so với cả những cái miếng cá bé. Vì cá là cá toàn cá to. Đây, cháu xin phép cháu mời chú. Đây, anh Cường. em ăn đi. Dạ vâng. Cháu mời chú. Mời các anh. Ăn nó đậm ngon lắm chú ạ. Ăn đậm ngon mà nó ăn nó. Cá chú là kho uống rượu được, ăn cơm được. Cơ bản là phải biết cách cho chua. Đấy, cái chua như vậy là 100% là chua. Vâng. Kia có nghĩa là cái chanh ấy. Chứ cứ bảo không cho chanh ấy là cá không ngon. Vì kiểu gì kiểu cũng cứ phải có chanh. Cháu ăn cháu thấy là cũng vẫn còn có một nhà chút cái vị vậy. chua của chanh đấy. Đấy. Hơi chua chua thanh thanh một chút ở trong cái miếng cá các bạn. Đúng rồi, ăn nó đủ độ chua, nó không gắt, nó mềm. Cháu mời chú. Mời anh. Mời các anh nhé. Mời các bạn nhá. Mọi người nhá. Mời mọi người. Đấy, chỉ có về quê mới ăn những cái mâm cơm chiếu trải ra sân thế này chứ còn ở Hà Nội trong thành phố thì làm gì có sân thì mà trải đâu các bạn nhỉ. Đúng rồi. Đây là cháu cái cá này của chú chứ cháu ăn là cháu thấy bên trong này nó không bị quá khô đâu. Nhà cô. Ăn bên trong nó vẫn có cảm giác là cái độ hơi ngậm nước của cá mà ăn nó béo béo nhá. Cá này ăn béo nhá. Mà đặc biệt là cái miếng thịt này rất là lục này. Ăn nó không ấy. Tiếng thịt ba chỉ nhưng mà ăn nó không ấy. Vâng. Ăn ngon lắm chú ạ. Đấy. Chú ơi. Chú. Mời các anh nhé. Bây giờ cái miếng cá nó vẫn còn hơi ấm ấm nên là nó chưa săn hết lại. Đúng rồi. Khi mà gắp ra cộng với cả cái cá ở đấy chú làm nó rất là to, con cá 8 cân. Nên là gắp ra nó khó, nó cả một cái miếng lớn. Nhưng mà ăn thì mình thấy rất là ngon. Ăn nó thanh thanh, nó hơi có chút còn lại của cái chanh ở trong này. Hơi thanh thanh nha các bạn nhé. Chanh nó ngấm vào. Vị chanh nó ngấm vào. Hơi có vị. Đây các bạn nhìn cái miếng thịt này. Nó không bị khô đâu. Cảm giác là miếng thịt nó vẫn còn ngậm nước. Ăn nó dễ ăn, nó không bị khô quá. Nó không khô mà nó ấy. Mà cộng thêm là cái miếng thịt ba chỉ này, trời ơi, ăn mà nó béo, ăn kèm ngon lắm chú ạ. Không, thịt ba chỉ này ăn tiếng thế thôi nhưng nó không ngấy. Luôn này. Nó không ngấy. Ăn với cơm rất là đưa. Đúng rồi. Ăn rất đưa cơm. Ấn cái lưỡi cái là cái miếng thịt nó tan ngay. Tan ngay. Ăn béo ngon lắm. Ăn rất béo, ăn ngon.
Ngon lắm. Ăn rất là ngon luôn chú ạ. Nó không bị Cái nồi này của chú làm cân mấy đây? Cân rưỡi hả chú? Nồi này cân rưỡi. Cân rưỡi ạ. Chú là làm là bán theo cân chứ không ấy, có nghĩa là như nồi cân rưỡi là 500. Vâng. Còn 1 cân là 300. 1 cân 300. 400. Vâng. Đấy, còn nồi 2 cân là 600. Vâng. Đấy. Thế nồi 2 cân rưỡi là 700. Vâng. Nồi 3 cân là 800. Vâng. Đấy. Có nghĩa là nồi cứ tính theo cân. Vâng. Mỗi cân nhân lên ít. Vâng. Ngon lắm các bạn ạ. Thực sự rất là ngon luôn. Ăn nó không bị khô. Cá chú mình ăn cũng cá kho cũng nhiều nhưng mà ăn nó không bị khô. Cháu thích nó phải còn một chút cái ngậm nước này chú ạ. Đây cháu xin phép cho lấy ít cơm cho ăn cùng cá. Để cá phải ăn với cơm là có khi còn ngon hơn đấy các bạn. Ui, cơm chú thổi gạo ngon thế. Gạo chú thổi gạo gì mà Đây, cái miếng hạt gạo rất hạt săn gạo săn nhỉ. Chú lấy cái gạo này là ăn với cả cá là ngon đây này. Nhìn hạt gạo rất là săn. Đây, miếng ba chỉ mời các bạn nhé. tuyệt vời đấy. Ăn ngon, nó tan ra, nó quyện, nó cẩn răng. Cá này cứ ăn cơm nóng cùng cơm nóng, dạ, ăn ngon. Mà cơm là nó dẻo dẻo một chút đấy. Ngon lắm. Bác Cường ăn thêm cái cơm là ngon cực không? Có chứ thì ăn cơm. Thôi các anh cứ tự nhiên, cứ ăn tự nhiên đi. Chờ ăn với cả cái này. Bán chỉ cái cơm tuyệt vời luôn các bạn. Ăn ba chị ấy. Giời, cái miếng thịt lạc này vì thích thì úi giời cả mỡ, miếng này tuyệt vời luôn. Đây, mình sẽ ăn cái miếng xương này. Xương mục hết rồi. Xương nó mủn ra rồi. Cá này ninh xương nó mủn. Đúng rồi, xương nó mềm rồi. Ninh hơn 10 tiếng thì xương nó sẽ mềm ra. Mình Đây ăn các bạn nhìn miếng thịt nhá. mà xương nó rất là bùi. Cái xương cá chấm đen rất là bùi. Đó. Cái này mà Tết có cái nồi cá kho này là nhất đây chú nhỉ? Như chú Tết là cứ kho cái xoong gang ấy, cái xoong gang to ấy. Vâng. Để trong góc đấy là cứ Tết là kho xoong ấy. Hơn 1 yến. Vâng. Như vậy là ăn mấy ngày Tết. Từ hồi xưa đến bây giờ năm nào cũng thế. Chú ăn nhiều là chú không thấy chán à? Không. Kể cả hàng ngày như này, như vậy là cứ tuần là hai vợ chồng làm kho một miếng. Có nghĩa là kho 1 cân này, ăn hai vợ chồng ăn độ 2-3 bữa. Vì nhiều khi đi làm về đến trưa như vậy là đấy chỉ luộc tí rau này nữa, thế là cá kho ở đây ăn. Ăn cá rất là đã luôn các bạn ạ. Công sức mình bỏ ra là xứng đáng chú ạ. Mười mấy tiếng đồng hồ. Nếu nói tiếng. đúng là phải 12 tiếng. Từ khâu chuẩn bị xong tất cả thì chắc là cũng phải tầm độ 16-17 tiếng. Có nghĩa là cứ từ lúc bắt đầu bác lên bếp là tính từ lúc sôi đấy, chứ không phải bắt đầu bác đâu. Có nghĩa là lúc sôi đến lúc bắt là 12 tiếng. Thì mình làm ẩm thực các bạn ạ. Cứ mỗi lần nghĩ đến cá kho là nó chứa đựng rất là nhiều hình ảnh của ẩm thực của người dân Việt. Sự vất vả, cầu kỳ, nhưng mà cái sản phẩm thì lại rất là ngon. Mà đúng là trong tất cả các cái món ăn thì không có cái món nào mà làm vất vả, cầu kỳ như là cái món cá kho. Còn ấm không, nó không thành nếp được. Bạn cá to béo xong rồi bé. Một điều nữa là cá ở đây là chú làm, chú để nguyên vẩy. Ăn vẩy này nó lại có cái chất riêng. Đến lúc này thì vẩy nó săn, nó sun hết lại rồi. Ăn cái vẩy này cũng nó hơi dai dai một tí nhé. Nhưng mà nó không bị cứng nữa. Rất là nhiều gừng riềng luôn. Đây của chú thì về hình thức là nó không được đẹp lắm, nhưng mà ăn thì lại rất là ngon. Đây miếng cá. Từng thớ nó tách riêng ra chú nhỉ? Đúng rồi. Đấy, cái nước thịt, nước hàng nó còn xen giữa các cái thớ cá. Cái khác biệt là cá chấm đen và cá chấm cỏ ở đấy. Khi mà mình gắp ra này là nó sẽ thành thớ cá chấm đây, đen. từng thớ một nhá. Đấy. Nó tách hẳn ra nhau rồi, chứ nó không còn dính vào nhau nữa. Đen là Đấy, thành từng miếng một, không cần chạm vào các thớ thịt là nó bong ra luôn này.
Ăn miếng thịt cá nó rất là đậm. Sâu bên trong cái miếng thịt là nó cũng có vị đều như bên ngoài. Các bạn nhìn từng thớ cá này. Giữa các thớ cá này là các cái nước gừng, giềng, nước thịt nó quyện vào, nó thành những cái bột ở giữa những cái thớ cá này. Nó làm cho cái miếng cá nó trở nên ăn nó rất là đậm đà. Đặc biệt là những cái phần nó bám vào giữa các cái thớ cá này. Con này cái xương của nó to thật đấy. Ui. Trứng này mềm ngon, ngọt. Thế chỉ có chục xương này thôi. Nhưng mà cá này không bỏ một tí xương nào các bạn. Đấy, cái thứ hai nữa là Cắn ăn nó bột bột. Cá chấm đen xịn có dử nó sẽ rời từng thớ thịt ra như này. Cái vẩy ăn vào nó khá đậm đà này, ăn nó hơi rát rát tí, giòn giòn kiểu sật nhá. Đó. Đấy, ăn nó hơi giòn giòn đấy. Ăn kèm với cả cá nó cũng đậm hơn đấy. Ăn nó ngon nhỉ. Làng mình tại sao lại có nghề cá kho này chú biết không? Hồi xưa là còn hợp tác xã là thả cá ở ao, xong đến cuối năm là vét lên bán cho dân. Mỗi một khẩu được 1,5 cân, 6 khẩu thì được 9 cân. Cứ ngày Tết ấy là nhà nào cũng kho một nồi, kho xong bắt đầu ăn cho đến hết tháng Giêng. Còn cái giềng này là đến tháng 2 bắt đầu mới lôi đan này. Kho nó mặn thì như vậy để lâu. Mà lúc bấy giờ có giềng ăn với cơm này là mỹ mãn rồi. Như nhà chú đây 4 khẩu thì được 6 cân. Tết là chỉ có cá mới lại thịt đông. Thế nhưng đến bây giờ như vậy là Tết thì cũng có nhà kho, có nhà không kho. Như nhà chú đây thì năm nào từ lúc chú kho cá ăn bây giờ năm nào cũng kho, cứ mỗi Tết là kho ăn 10 cân để ăn Tết. Khách xa khách gần đến là đều có gắp đĩa cá ra. Nếu không có cá là không có Tết to. Thế bây giờ cái quan niệm này nó đã thay đổi chưa chú hay là không thay đổi? Thế cũng chưa thay đổi. 10 nhà đấy cũng 6-7 nhà là kho cá. Đấy, còn 4-5 nhà là người ta không kho vì là nó vất vả, người ta không kho. Nếu mà người ta thích ăn thì người ta đi người ta mua, chứ còn bỏ kho thì người ta không kho vì nó vất vả lắm. Tết cổ truyền ở chú đây ấy, là Tết là cá kho 1 này, bánh chưng 2 này, với thịt đông. Đấy là nhà nào cũng có, chẳng nhà nào không, nghèo cũng có, giàu cũng có, không thể bỏ là cái cá kho này.